Chào mừng bạn đến với kênh YouTube Bản tin 24 giờ. Hãy nhấn đăng ký và like để ủng hộ mình nhé. Cảm ơn các bạn và chúc các bạn có những giây phút thư giãn vui vẻ. Hành trình xét nghiệm gập ghềnh, 8 lần đi lại, vượt hơn 300 km. Mạng xã hội đang lan truyền lịch trình di chuyển của một gia đình đi test nhanh SARS-CoV-2. Theo đó, để có được kết quả test nhanh, cả gia đình phải vượt hơn 300 km, đi lại xét nghiệm đến 8 lần. Ngày 8 tháng 7, chị P, T, L, trú tại huyện Tuy Đức, tỉnh Đắk Nông từ tỉnh Hải Dương vào tỉnh Đắk Nông. Cùng ngày, chị L được chồng và con chạy xe máy đưa đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đắk Nông để thực hiện xét nghiệm test nhanh SARS-CoV-2. Sau gần 70 km đi đường, cả ba người được bảo vệ bệnh viện hướng dẫn sang Sở Y tế Đắk Nông để làm xét nghiệm. Khi tới Sở Y tế, cả ba người lại được giới thiệu về Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật, CDC Đắk Nông xét nghiệm. Thế nhưng khi đến CDC Đắk Nông, trung tâm này lại trả lời không thực hiện xét nghiệm, giới thiệu gia đình tới Trung tâm Y tế thành phố Gia Nghĩa để làm. Tại Trung tâm Y tế Gia Nghĩa, do hết mẫu test nhanh nên gia đình chị L đi thêm gần 70 km nữa đến chốt kiểm dịch huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước để làm test nhanh. Do chốt kiểm dịch này cũng hết mẫu thử nên ba người trong gia đình chị L lại phải quay về nhà, cách chốt kiểm dịch gần 100 km. 4 giờ 30 phút sáng ngày 9 tháng 7, gia đình chị L tiếp tục đi 70 km nữa từ nhà lên Trung tâm Y tế thành phố Gia Nghĩa. Trung tâm này giới thiệu gia đình qua Sở Y tế làm xét nghiệm, bất ngờ, Sở Y tế lại giới thiệu ngược về lại Trung tâm Y tế thành phố Gia Nghĩa. Tại Trung tâm Y tế thành phố Gia Nghĩa, một người giới thiệu cho gia đình chị L về Trung tâm Y tế huyện Đá Giờ Lấp, tỉnh Đắk Nông làm xét nghiệm. Sau khi đi thêm quãng đường gần 40 km, cuối cùng chị L đã được Trung tâm Y tế huyện Đá Giờ Lấp test nhanh SARS-CoV-2 và cho kết quả dương tính. Như vậy, trước khi có kết quả dương tính, chị L cùng chồng, con đã phải chạy qua địa bàn 4 huyện, thành phố với quãng đường hơn 300 km. Trong quá trình di chuyển, cả ba người đã tiếp xúc với nhiều người khác. Anh N, V, D, chồng chị L, cho biết gia đình có người thân sinh sống tại Bình Phước, người này đang hấp hối nên muốn gặp con cháu trước khi mất, thực hiện nghiêm quy định muốn ra vào tỉnh Bình Phước. Đắk Nông phải có kết quả test nhanh âm tính với SARS-CoV-2 nên gia đình anh mới phải vất vả ngược xuôi đi xét nghiệm như vậy. Chúng tôi phải đi rất nhiều nơi, với quãng đường rất xa mới được xét nghiệm. Chúng tôi cũng không nhận được sự hướng dẫn của cơ quan y tế nên việc tự đi xét nghiệm rất mất thời gian và không có kết quả. Hiện cả ba người trong gia đình tôi đang được cách ly tập trung và chưa nhận được thông báo nào của cơ quan y tế về kết quả cuối cùng, anh D nói. Được biết, báo cáo nhanh về hành trình di chuyển đi tìm nơi xét nghiệm COVID-19 của gia đình anh D, theo lời kể của anh D, đang lan truyền trên mạng xã hội là của Trung tâm Y tế huyện Tuy Đức ban hành ngày 9 tháng 7 do ông Trương Đức Minh, Giám đốc Trung tâm Y tế huyện Tuy Đức ký. Trao đổi với phóng viên Dân trí, ông Trương Đức Minh cho biết, thời điểm mà chị L từ Hải Dương vào Tuy Đức thì đơn vị chưa thực hiện test nhanh. Để phục vụ công việc, gia đình chị L đã chủ động đến các cơ sở y tế khác để được xét nghiệm. Ông Minh cho biết thêm, đến thời điểm này, đơn vị đã nhận được kết quả xét nghiệm RT-PCR gia đình chị L âm tính với SARS-CoV-2. Tối ngày 9 tháng 7, tỉnh Đắk Nông ghi nhận ca dương tính đầu tiên với SARS-CoV-2, đây là nam tài xế chở hải sản vừa trở về từ thành phố Hồ Chí Minh. Hiện nhiều người cho rằng, việc phải có giấy chứng nhận xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 đang gây khó khăn cho người dân. Tình trạng phải lo cho được giấy xét nghiệm làm gia tăng nguy cơ làm giấy xét nghiệm giả, đồng thời hành trình đi xét nghiệm cũng tăng nguy cơ làm lây lan dịch bệnh. Đặng Dương,